Chiến sự Nga-Ukraine 15 đến 11, Nga phá hủy xe tăng Bradley ở miền Đông, nhận định lý do Ukraine giảm pháo kích, một nước NATO nói ngừng viện trợ Ukraine. Chiến sự Nga-Ukraine 15 đến 11 diễn biến phức tạp, Nga nói phá hủy xe tăng Bradley ở miền Đông, nhận định nguyên nhân Ukraine giảm pháo kích. Kiev nói hai bên giao tranh ác liệt ở Đông Ukraine, một nước NATO tuyên bố ngừng viện trợ Ukraine. Chiến sự Nga-Ukraine trong ngày qua có nhiều diễn biến quan trọng. Ukraine nói hai bên giao tranh ác liệt tại tỉnh Donetsk. Trong khi đó, Nga tuyên bố phá hủy xe tăng Bradley của Mỹ viện trợ cho Ukraine ở miền Đông và tuyên bố đạt đà tiến công ở miền Nam. Chiến sự Nga-Ukraine nóng gian tại miền Đông. Hãng thông tấn Urinform dẫn thông tin từ Bộ Tổng tham mưu quân đội Ukraine cho biết trong ngày 14 tháng 11, không quân Ukraine đã 8 lần tấn công các cụm tập kết nhân lực, khí tài và một lần nhắm mục tiêu các hệ thống phòng không của quân Nga. Theo Bộ Tổng tham mưu, các đơn vị tên lửa, pháo binh Ukraine trong ngày qua đã đánh trúng 6 cụm nhân lực, 2 sở chỉ huy, 17 đơn vị pháo binh, 3 hệ thống phòng không, một đơn vị tác chiến điện tử và một kho nhiên liệu của đối phương. Trong ngày 14 tháng 11, quân Nga đã 4 lần tấn công bằng tên lửa, 53 lần không kích và 45 lần khai hỏa các hệ thống pháo phản lực bắn loạt MLRS vào các đơn vị Ukraine và các khu vực đông dân cư. Lực lượng hai bên đã có 80 trận giao tranh khắp chiến tuyến. Các đợt tấn công gây nhiều thương vong dân sự, làm hư hại nhiều nhà dân và nhiều cơ sở hạ tầng quan trọng. Theo Urinform, trong ngày qua hơn 100 khu định cư Ukraine tại các tỉnh Chernihiv, Sumy, Kharkiv, Luhansk và Mykolaiv bị pháo kích dưới hỏa lực của pháo binh Nga. Chiến sự Nga-Ukraine đặc biệt căng tại tỉnh Donetsk, miền đông Ukraine. Trong ngày 14 tháng 11, quân Nga dùng pháo binh, súng cối nhắm mục tiêu hơn 40 khu định cư của tỉnh. Lực lượng Kiev đẩy lùi hầu hết các đợt tấn công của đối phương theo hướng các thành phố Bakhmut, Avdiivka, Lyman, Marinka. Urinform dẫn lời người đứng đầu cơ quan quản lý quân sự tỉnh Kharkiv, miền đông Ukraine, ông Ole Sinihubov cho biết trong đêm ngày 14 tháng 11, quân Nga điều 6 máy bay không người lái UAV SH-AHED-136, 131 không kích địa phương này. Lực lượng không quân Ukraine phá hủy được 2 trong số 6 chiếc UAV đó. Ngoài tấn công bằng UAV, quân Nga còn dùng pháo binh, súng cối nhắm mục tiêu các khu định cư tại Kharkiv. Các đợt tấn công gây hỏa hoạn lớn tại một doanh nghiệp địa phương nhưng rất may không có thiệt hại về người, ông Sinihubov thông tin về chiến sự Nga-Ukraine ở tỉnh này. Theo Bộ Tổng tham mưu, tại tỉnh Zaporizhia, miền nam Ukraine, lực lượng phòng vệ Ukraine tiếp tục các hoạt động phản công tại thành phố Melitopol, khiến quân đối phương kiệt sức và chịu nhiều tổn thất. Nga nói phá hủy xe tăng Bradley của Mỹ viện trợ Ukraine ở Donetsk. Hãng thông tấn TASS dẫn thông tin từ Bộ Quốc phòng Nga cho biết trong ngày qua quân Nga tiếp tục dồn hỏa lực tấn công, gây tổn thất cho 82 đơn vị tác chiến của Ukraine. Theo Bộ Quốc phòng Nga, tại tỉnh Kharkiv, miền đông Ukraine, lực lượng Moscow bố trí máy bay chiến đấu, pháo binh đẩy lùi 8 cuộc tấn công của quân Ukraine theo hướng thành phố Kupiansk, khiến quân Ukraine thiệt hại 155 binh sĩ và nhiều khí tài quan trọng, trong đó có 2 phương tiện cơ giới. Tại Donetsk, chiến trường nóng nhất miền Đông, quân Nga đẩy lùi 12 cuộc tấn công của đối phương ở thành phố Lyman và khu vực phía nam Donetsk. Máy bay chiến đấu và hỏa lực pháo binh Nga đã khiến lực lượng Ukraine tại Donetsk chịu nhiều tổn thất. Hơn 570 binh sĩ Ukraine bị loại khỏi vòng chiến, nhiều khí tài quan trọng cũng bị hư hại, trong đó có 3 xe bán tải, 2 xe bọc thép chở quân, 2 phương tiện cơ giới, một hệ thống pháo tự hành Akasia và một khẩu pháo M-STAR-B. Bộ Quốc phòng Nga thông tin về tình hình chiến sự Nga-Ukraine ở Donetsk ngày qua. Ông Jan Gagin, cố vấn của người đứng đầu Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng DPR, nói rằng trong ngày 14 tháng 11, quân Nga đã phá hủy nhiều xe tăng thiết giáp của đối phương ở Donetsk, trong đó có xe tăng chiến đấu bộ binh Bradley do Mỹ viện trợ Ukraine. Ông Gagin còn nói rằng lực lượng trinh sát Moscow phát hiện gần đây quân Ukraine đang bí mật tái triển khai vũ khí từ các đơn vị hậu cần ở Zaporizhia từ Donetsk. Tại Zaporizhia, quân Nga kết hợp không kích và hỏa lực pháo binh gây tổn thất về nhân lực và khí tài của đối phương. Theo Bộ Quốc phòng Nga, các đợt tấn công của Nga tại Zaporizhia trong ngày qua khiến quân Ukraine tổn thất 75 binh sĩ, 2 xe chiến đấu bọc thép, 2 xe cơ giới, một hệ thống pháo M777, một khẩu pháo kéo M46 và 2 khẩu pháo tự hành D30. TASS dẫn lời ông Vladimir Rogov, quan chức do Nga bổ nhiệm quản lý các khu vực ở tỉnh Zaporizhia cho biết trong ngày qua các đơn vị Moscow tiến thêm 500 đến 600 mét và thành công chiếm giữ các thành trì của đối phương ở khu định cư Piatykhivki, đông nam Zaporizhia. Quan chức Nga, Ukraine giảm cường độ pháo kích vì thiếu đạn dược. TASS dẫn lời ông Artyom Laudinov, chỉ huy đơn vị biệt kích Akhmat kiêm phó tư lệnh quân đoàn 2 của Nga, cho rằng gần đây, cường độ pháo kích của quân Ukraine tại hầu hết các tuyến giao tranh giảm vì các đơn vị Kiev sắp hết đạn dược. Thời gian gần đây, chúng tôi ghi nhận mật độ pháo kích của đối phương tại hầu hết các chiến tuyến đều giảm. Điều này cho thấy viện trợ đạn pháo từ phương Tây cho Ukraine là không đủ dùng và gần như chắc chắn rằng Ukraine đang cạn kiệt đạn pháo, ông Alaudinov nói.
Cùng ngày 14 tháng 11, Ngoại trưởng Ukraine, ông Dmytro Kuleba nói nhiều khả năng các đồng minh của Ukraine tại châu Âu sẽ không thể viện trợ 1 triệu viên đạn pháo cho quân Kiev vào đầu năm 2024 như kế hoạch đã thống nhất hồi đầu năm. Theo tôi, nguyên nhân khiến đồng minh châu Âu không thể viện trợ 1 triệu quả đạn pháo cho quân Ukraine vào đầu năm sau không phải vì họ, châu Âu thiếu ý chí chính trị hỗ trợ Kiev, mà do tình trạng tồi tệ của ngành công nghiệp quốc phòng tại châu Âu. Họ thiếu nhiên liệu, các kho sản xuất không đủ lớn, trong khi các hợp đồng quốc phòng sản xuất với nước ngoài lại không diện ký kết. Ông Kuleba nói về chuyện viện trợ của phương Tây với Kiev trong chiến sự Nga-Ukraine. Quốc gia NATO tuyên bố ngừng viện trợ quân sự cho Ukraine. Ngày 14 tháng 11, tại Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng Liên minh châu Âu, EU, diễn ra tại thủ đô Brussels, Bỉ, Bộ trưởng Quốc phòng Slovakia, ông Robert Kalinak gặp Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương, NATO, ông Jens Stoltenberg để bàn khả năng hỗ trợ quân sự của nước này cho Ukraine trong tương lai, theo hãng thông tấn TASR Slovakia. Theo đó, ông Kalinak cho biết Slovakia sẽ ngừng viện trợ quân sự cho Ukraine trong thời gian tới, đồng thời nhấn mạnh rằng nước này sẽ tiếp tục các hoạt động viện trợ nhân đạo trong chiến sự Nga-Ukraine. Theo TASR, sở dĩ Slovakia đi tới quyết định này là vì chính phủ mới của Slovakia muốn tập trung xây dựng năng lực quốc phòng nhằm bảo vệ an ninh đất nước và người dân Slovakia. Cuối tháng 10, tân thủ tướng Slovakia, ông Robert Fico cũng từng tuyên bố sẽ chấm dứt viện trợ quân sự cho Ukraine. Ông cho rằng Slovakia còn nhiều vấn đề nội bộ cần giải quyết. Ông Stoltenberg chưa phản hồi trước quyết định của Slovakia về ngừng viện trợ quân sự cho Ukraine. Tuy nhiên, người đứng đầu NATO tán dương kế hoạch hiện đại hóa lực lượng vũ trang của Slovakia, nói rằng đó là điều kiện thuận lợi cho ngành công nghiệp quốc phòng Slovakia phát triển. Cảm ơn các bạn đã xem hết tin. Chúc các bạn một ngày vui vẻ hạnh phúc. Đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những thông tin mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại.